Con vịt nó ra khỏi đàn kéo cao nó bỏ quá. Ôi giời ơi, bắt con cáo mà con ơi. Cáo khổ. Hay là nó bỏ bắt con về cho mình rồi. Ôi giời ơi, tôi thế là xong rồi, con về thôi, cái đàn dân sinh nó bồ mất rồi. Ôi giời ơi, thôi được rồi, cứ bà đi trông con làm gì. Ta để nó đây nó kia canh chừng đánh con cáo của đời. Nhưng mà ông phải cẩn thận đấy ông nhá. Ôi giời, con về thôi, cái dân sinh nó chơi thôi. Mày nó buồn không cho mày cái này chết chở chết. Ôi giời ơi, thôi